bây giờ là lúc nào? So if not now, then when? So this is the time that it's oral communication, so this is the public's time to communicate with the council members, but they are not allowed to engage in conversation because it's not an item on the agenda. Tức là luật sư Huỳnh Tuấn Kiệt đang phải giải thích cho cái ông này ông phát biểu đó là mình nói thôi chứ còn hội đồng thành phố người ta sẽ không trả lời mình. Mà chưa bao giờ tôi thấy người Việt mà vô gia cư mà nằm la liệt ở phố Đàm Thọ hay này. I'm doing this because I see that city of Westminster, especially around the Asian Garden Mall, there has never been so many homeless people like there are there. Thành thử ra tôi có đặt một câu hỏi, đó là cái bộ mặt của thành phố Westminster là cái khu phố Đàm Thọ mà nó quá đông người Việt vô gia cư đi. Từ năm 75 giờ tôi thấy bây giờ là người Việt vô gia cư quá đông đi. Thì tại sao cái đó là cái mà những người nghị viên thành phố tại sao không giúp người ta để người ta khỏi phải vấn đề vô gia cư? Because the Asian Garden Mall is one of the symbol of the city. And the symbol of the city is being crowded by homelessness. Why are you not helping to solve this problem with the homeless? Once again, I want to thank you for your concerns, and if you want to have a meeting with me or with any other city staff, we schedule that meeting. But I think this is not a time for us to respond. Giờ tôi còn một câu hỏi nữa. Ngày mùng 5 tháng 7, tôi hỏi một cảnh sát Việt Nam là thị trưởng tại Tết còn là thị trưởng của thành phố Westminster không, thì cảnh sát Việt Nam nói không, là ông ấy trắng bây giờ thay thế tại Đức Trí. Cảnh sát Việt Nam nói là một người Mỹ trắng thay thế tại Đức Trí. So on July 5th, I asked a police officer who is of Vietnamese descent whether Rita or Meritar is still the mayor of the city of Westminster, and the answer was that he was no longer the mayor of the city of Westminster. A Caucasian is now the mayor of the city of Westminster. Oh, hello. So I'm not. I do not know anything about it, but I'm still here. That means I'm still the mayor. Lúc đó là tôi hỏi bên báo Người Việt là ông Đỗ Dũng, tôi hỏi xác nhận là bây giờ tại Đức Trí còn là thị trưởng không, thì Đỗ Dũng nói là cảnh sát Việt Nam nói sai. So at that time, I then make an inquiry with the reporter, with Do Jung, the reporter of Người Việt Daily News, and I was told by him that the officer was wrong. Mayor Carter is still the mayor of the city of Westminster. Dạ, câu hỏi cuối cùng. Right, I have my last question here. Thank you. Oh, thank you. The next speaker is Hillary Huang. Tôi tên là Hillary Hoàng. My name is Hillary Huang. Tôi kính chào thị trưởng, phó thị trưởng, các nghị viên trong thành phố và tất cả nhân viên ở trong thành phố. I'd like to send my greeting to the mayor, vice mayor, the entire city council member, as well as city staff. Hôm nay tôi đến đây là cũng đã mấy lần rồi, nhưng mà hôm nay được đến đây
để thỉnh cầu mong rằng quý vị sẽ cho về cái tượng đài của thành Quảng Trị được đặt ở tại Freedom Park. Cái đó là cái nguyện vọng của tất cả người dân ở thành phố Westminster. Và điểm thứ hai là đó là một bức tượng rất là lịch sử, thành ra đặt ở đó chúng tôi có dịp và những du khách, những người ở xa tới để có dịp mà đến đó để chiêm ngưỡng và thăm thành phố Westminster của chúng ta. I've been here several times, but I'm here tonight to specifically request that the City Council allow the country monument to be placed at Freedom Park. This is a significant statue, and for it to be placed at Freedom Park, that Rồi will chào give các bạn, là mình cũng tourists live as stream well trên as us an kênh opportunity YouTube rồi nha. to visit that monument when the tourists visit the city of Westminster. Dạ, tôi nghĩ rằng thành phố chúng ta với thị trưởng, phó thị trưởng và tất cả nghị viên ở đây làm việc rất là tích cực, rất là lo cho dân ở thành phố Westminster. Thì tôi nghĩ rằng cái thỉnh cầu của tôi mong rằng quý vị sẽ giúp đỡ cho được tất cả mọi người được như ý nguyện. Đó là ý nguyện của tôi và tất cả những người ở thành phố này, và cũng là một cái ý nguyện cho những người đã nằm xuống, những người đã hy sinh, những người đã bị chết, bị hy sinh. Thành ra ngày hôm nay mấy chục năm rồi thì chúng ta cũng nên để cho họ có một cái freedom, một cái tự do ở gần với anh em là tượng đài chiến sĩ ở đây. Rồi chúng ta có 5 vị tướng đã tuẫn tiết vì chế độ cộng sản không ở được, và những người xung quanh, những người mà ở trong cái công viên đó, thì tôi nghĩ là rất là vui. Well, I know that the mayor and vice mayor and the entire city council work very hard for the city, we care deeply about the city, and because of that, I sincerely request that you approve Freedom Park as the location for the monument. That would honor the memory as well as the sacrifice made by the people who made that ultimate sacrifice. There are 5 generals being honored at that park. They took their own life because they would not live under the communist regime. And so now if we have the monument there, they would have their comrade in arms as well as their friend and fellow countrymen to be honored, to have each other there. Dạ, tôi xin quý vị cho tôi 1 phút thôi để tôi quay lại đây để tôi xin thưa với tất cả những. And I'm going to ask you to give me a second to turn around so I can address the audience. Mayor, it's supposed to be addressed to the council. Tại vì thị trưởng biết không, ở đây là hôm nay là có những người mà của quân nhân của I'm making that request because there are now audience tonight. Thì tôi muốn xin servicemen. Tôi muốn xin rằng quý vị đó có mặt ngày hôm nay, quý vị đó cũng là một người chiến sĩ, nhưng mà quý vị đó là rất là lucky hơn là quý vị còn sống, quý vị ở tại đây, quý vị vẫn còn sống. Còn những người đã nằm xuống, họ đã hy sinh quá nhiều, thì tôi mong rằng quý vị đó hãy mở lòng để cho chúng tôi được đặt cái tượng đài tri ân ở tại Freedom Park. Tôi mong rằng quý vị sẽ vui vẻ, tại vì mình người còn sống thì mình nghĩ lại những người đã hy sinh cho mình. I want to address the former servicemen in the audience because I want to thank them for the sacrifice that they made, but I would also want them to know
that there were people who are no longer with us because they made the ultimate sacrifice. So in a sense, we are lucky, and so we should help the monument to Freedom Park to honor the memory as well as the sacrifice made by those. Và một lần nữa xin cảm ơn các vị thị trưởng của chúng mình và phó thị trưởng, tất cả những nghị viên và tất cả những người làm việc ở trong cái thành phố này. Và tôi rất là cảm ơn quý vị một lần nữa, và tôi cảm ơn tất cả những người mà cựu chiến binh, những người có mặt ở đây sẽ mở rộng lòng để mà chấp nhận, để mà vui lòng để cho cái tượng đài ở Tô Thành Quảng Trị được đặt ở trong cái khuôn viên của tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Xin cảm ơn rất là nhiều. Once again, I would like to thank the mayor, vice mayor, city council members, city staff, as well as the audience here, especially former government members. And I would like to ask that you open your heart and allow the monument to be placed at Freedom Park. Thank you. Cảm ơn. Thank you. Thank you. The next speaker is Mai Nguyen. Nguyen has requested that she be allowed to read her entire address to the council before the interpreter interprets. Kính chào thị trưởng Tạ Đức Chí và phó thị trưởng Carlos Manson cùng các nghị viên Kimberly Hồ, Charlie Nguyễn Mạnh Trí, Tài Đỗ cùng các thành viên trong hội đồng thành phố Westminster. Kính thưa quý vị, tôi tên là Xuân Mai Nguyễn, cư ngụ tại Orange County. Đến nay tôi vẫn đi làm đã 40 năm qua và vẫn đóng thuế hàng năm. Nói đến tượng đài chiến thắng tái chiếm cổ thành Quảng Trị, chúng ta đã là con cháu của các cựu quân nhân trong quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Tôi đã ngậm ngùi đau xót, thương tiếc cho cha ông, chú anh của chúng ta cùng các đồng đội quân nhân Hoa Kỳ đã đổ biết bao xương máu, đã hy sinh thân mình trong trận đánh để cắm cờ trên cổ thành Quảng Trị, giành lại chiến thắng oai phong lẫy lừng. Kính thưa thị trưởng và phó thị trưởng, những cựu quân nhân có mặt ngày hôm nay, họ ngồi ở đây, trong thân thể của các anh cũng mang đầy vết thương tích chiến tranh. Chúng ta là con cháu, hãy vinh danh những người chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa cùng đồng minh Hoa Kỳ. Còn sống sót, chúng ta phải tôn trọng, tôn kính họ. Hãy tri ân và vinh danh các chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa để các cựu quân nhân, các binh chủng là niềm vui suốt cuộc đời của họ còn lại. Trên đất nước Hoa Kỳ tự do này, một lần nữa, chúng tôi khẩn thiết van nài xin Hội đồng thành phố để thể hiện được và xứng đáng với sự hy sinh của toàn quân dân các binh chủng của chúng ta có mặt ngày hôm nay. Tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị cần có vị trí xứng đáng, quan trọng và một nơi an ninh, an toàn như tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ ở Freedom Park. Trân trọng kính cảm ơn thị trưởng và phó thị trưởng cùng các nghị viên, cùng các hội đồng trong thành phố Westminster. Kính cảm tạ. Mayor Ta, Vice Mayor Daniel, City Council Member Nguyen, Paul, and Do. My name is Nguyen Mai. I am a resident of Orange County. I have been working for the last 40 years and dutifully pay my tax each year. When we think or mention, when we think of the monument, the country monument, as descendants of former military or service member of the Republic of Vietnam, I can't help but to be overcome with grief and grief for the sacrifice made not only by our father
also by the American allies. Numerous sacrifice was made, blood was spilled to raise that flag on the ancient citadel of Quảng Trị. Mayor Ta, Vice Mayor Anzo, the former military service members that are here today, they are here, their body bear the scar of war, of that battle. As the descendants of those, we need to honor them, as well as to honor the sacrifice that was made by the U.S. ally, American ally, who are still alive. We need to respect them, we need to thank them and honor them, so that they would be happy for the remaining of their life, especially in this country of the free. Once again, I sincerely ask that the City Council approve and allow the monument to be placed on Freedom Park. The location needs to be a significant location. Freedom Park is that, and Freedom Park is also a safe place for the monument. So once again, thank you, Mayor, Vice Mayor, and the City Council member. Thank you. The next speaker is John Gentile. Hello, sir. Can you speak? Thank you, Mayor, City Council members, and citizens of Westminster for allowing me to speak here today. I'll give you a little bit of my background in hopes that you all listen to what I have to say. Most of my family members and I have lived in the city of Westminster for over 50 years. I've owned a thriving business here for 10 years. I also worked as a law enforcement officer for the Orange County Sheriff's Department for over 25 Anh years. chàng này nó là Up sheriff, until June nó 1st, là đây mấy chục năm 2022, rồi. I did what most people did, which is complain about local politics while doing nothing to help solve the problem. Anh nói là anh là cũng như mọi người khác chỉ biết phàn nàn thôi mà không làm gì. I'm here Biết today thành to talk phố. about Measure SS, the 1% Chúng ta đang sales nói về cái tax. dự luật SS và tạo Honestly, I haven't been gia hạn following cái the thuế. council on this topic, but after listening to hours and hours of debate over a monument and very Mà little anh ta talk nói mà about phải nghe Measure ra cái SS, chuyện mà I đi take tranh the cãi time to về cái chuyện research the này. impact it'll have on our police department. On Tuesday, June 21st, 2022, I met with two ranking police officers of the Westminster Police Department. During our conversation, I learned that the department is down 5 or 6 sworn positions, multiple stat and multiple support staff. Tôi nói vào ngày 21 Not tháng wanting to be 6, left thứ behind ba in the 21 rubble tháng of 6 pending bankruptcy. năm nay, anh ta Several nói chuyện senior với officers have plans nhân or viên have cảnh sát already left the Westminster và department, họ cho anh ta biết heading là lại tiếp towards tục phải sa safer thải nhân and more viên cảnh stable sát. police agencies. Now, being a retired law enforcement officer myself, I know how important it Tôi is to nói là anh ta have cũng là police một nhân officers viên công guided lực by mà more đã về hưu experienced veteran và officers. anh ta hiểu được cái chuyện này. In short, this will help with their confidence and decision making. This will lead to less lawsuits and community confidence. Anh ta nói là My cái first này thought đã was ảnh hưởng maybe đến the city council is cái setting up a deal with the những Orange cái County quyết định Sheriff's của cảnh sát Department to take over the police có thể functions bị of our đưa city kiện. if the measure wasn't put on the ballot. Nếu mà những cái dự luật này It không is có được police đưa agency vào in the county. cái And I've been cuộc hearing this bầu rumor cử since I vào was tháng in 11 high school. này. Don't get me wrong, I love everything about the Orange County Sheriff's Department. They're a great department, I have nothing bad to say about it. But I'm a Westminster resident and I want to keep our department Anh ta nói anh ta từng là intact. sheriff, tức là cảnh sát của quận. Anh ta không có ghét cảnh sát quận, nhưng mà ý anh ta nói là anh ta muốn thành phố Westminster có sở cảnh sát riêng của mình. And spoke to him in length about Measure SS and the impact it'll have on our police department. Anh ta nói He là cái and I were dự in luật harmony SS on này every nó sẽ issue related to Measure quyết định cái SS số phận and the của effects it will have sở on cảnh our sát officers. Westminster. He gave me his word he has no interest in ever discussing the takeover of our police department. Nói là anh ta không nghe
So where nói does chung that là leave kiểu us? như người Việt mình á, Well, người ta không if thấy you có fail nhiều to người put Measure nói về cái S tương lai của on the sự November sát ballot, sơ mà chỉ nói our về cái tương lai. underpaid, understaffed, and underappreciated law enforcement Nói là officers sở cảnh and sát support là staff đã will thiếu get người mà đã không được meaning less patrol officers, no cái sự staffing mà to combat the ghi homelessness, nhận nor the mentally cái ill. sự mà trân I trọng cái việc understand làm you don't của want to be những the nhân viên person công to lực raise your hands in của support sở of cảnh higher sát taxes Westminster. because you don't want to get hammered during your next election period as being the person who supported higher taxes. Anh ta đang trách cứ có lẽ là không nêu tên ra nhưng mà trách cứ thị trường trí tạ không dám ủng hộ cái điều luật SS, không dám đem cái này We the people of Westminster no tức longer là ask you không có where đưa you ra have cuộc Measure để người ta SS tổ to be chức put bỏ on the November ballot. tổ chức Let us trưng cầu decide dân the ý date and the ăn direction ké of theo our cái city. cuộc bầu cử của Do vào not tháng allow 11. my Tại family, vì friends, and neighbors Trí Tạ và Charlie Nguyễn to Mạnh fall Trí victim to acts sợ of là violence khi over mà your ủng hộ pride cái of điều being luật elected SS to thì sẽ state đi ngược lại office với as chủ mayor trương of our đường city. lối của Đảng Cộng Hòa It is là my thanh humble thuế. opinion that if you decide not to place a measure on the ballot, it will Không be nghĩa là a vì vậy mà political không có suicide. chịu đưa cái Now, này council ra member, bàn luận cũng như là thông qua để mà quận có thể tổ chức you're a brother law cho người enforcement dân officer. bỏ You phiếu know quyết the định hit the department will take là if có measures gia not hạn cái passed. thuế này hay không. I'm personally asking you to stand up today and make a commitment that you will convince your colleagues to put Measure S up Chúng for ta kêu vote gọi là những before August thành 12th viên hội đồng deadline. thành phố We have phải 60 can đảm days. đứng ra kêu Thank you gọi very đồng much nghị for viện your của time. mình phải thông qua cái dự luật SS. Tức là để khi mà thông qua thì sẽ để gửi lên cho quận để người ta tổ chức trưng cầu dân ý thì người ta sẽ sẵn cái việc bầu cử tháng 11 này thì người ta bỏ vào cái đi kèm theo ăn ké theo cái cuộc bầu cử tháng 11 này thay vì phải tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý. I'm one of the neighbors of Mike on Benton Street, and just confirming that all he said is true. We have nothing but trouble. They broke into my house, vandalized my room and Ông everything. này thì ông nói là cái dự luật Airbnb, tức là ý nói là những người muốn nhà ngắn hạn hoặc là những cái người mà phiền phức đem lại những cái chuyện Nothing's being done. phiền phức Police come cho out, tell trong them nhà to cho leave, hàng xóm. and they say we're not leaving, and that's the end of it. The police go and they stay. We don't Và know what ông to ta do. có cảnh sát đến cũng không làm gì. The fences are completely demolished. Nói There's là cái 4 hàng foot rào của ông sections ta bị taken phá out by hư Walmart. hết. The bottom is all decayed and rusted from the growth of ice plants. And then all the walls, or the fences are cut with bolt cutters. More than, I don't know how many of them have bolt cutters, but they Nói put là họ locks, dùng những chains, and cái they're tearing them up. cái kéo cắt cái You kềm know, cắt right there we cắt had an cắt explosion, sắt 3 để mà cắt explosions hàng about rào the của ông house ta. like bombs. And it's just getting out of hand. We need to build those fences up. Vượt ra And ngoài Walmart kiểm covered soát. that wrought iron fence with a 10-foot fence, and then one to go into the freeway fence. And they had to put maybe concertina wire or something up there. And I suggest if they do build the walls, have it smooth. That way they can't climb up there, you know, like a racquetball court. But we need to be, you know, assured that we're going to have all these things taken care of. You know, we've got kids, I've got neighbors that are invalids. They're bedridden. And so they can't do anything if somebody breaks in there. And, you know, if you've never been broken into, it's an awful feeling. You know, see your stuff thrown all over the house, and I had to go buy a new door, sliding door. Nói nếu mà quý vị chưa từng bị cướp nó trộm nó đột nhập vào nhà nó phá cửa nó cắt hàng của quý vị không biết cái sự phiền phức mà phải đi sửa chữa tốn cả mấy chục ngàn đô la. That's it. I think Mike covered everything. So thank you for your time. Schaefer, Mangalasis, Schaefer? I am the same neighbor as my become the Ông nói ông cũng là hàng xóm của ông vừa rồi. That's all I come. That's it. Ông ta chỉ xác nhận là ông vừa rồi là nói thật thôi.
The next speaker is Robert Harrison. What was a repeat? Mayor Tom, Vice Ông này là Robert, ông là thành viên của cái ủy ban xây The dựng only trường correct này. choice before the city for placing the Quantrell Monument is Westminster Memorial Park. Ông Westminster ta nói should là not cái be việc đó burdened phải with rất the là maintenance khó of khăn khi $6,500 quyết per định. year, additional liability for repairs and replacements, and damage due to vandalism, liability for personal injury and lawsuits, and an increase Bao in nhiêu cách Westminster chịu Police trách Department's nhiệm, surveillance. bao nhiêu It cái is phức ridiculous tạp nó có thể nảy sinh. expect the Như nonprofit là to tai continue to nạn be hoặc là liable. bây giờ tụi nó They phá are still hoại, phải soliciting sửa funds chữa, to phải build. sơn The phết lại, nonprofit phải was chùi resurrected from the rửa. dead, and as soon as the monument is constructed, it will be dead again. There's no annual perpetual stream of income for nonprofits Và to ông pay ta on nói costs. là The Quantrell cái hội Monument should mà not xây be on cái tượng public đài này land thì không biết where là this over the cái hàng top năm họ sẽ kiếm cái cartoonish nguồn tiền monstrous ở đâu ra để mà duy trì, bảo trì, monstrosity tu does trì not cái represent the American tượng city đài of này. Westminster, especially in Freedom Park, as it is too large, would displace the holiness and sanctuary of the Vietnam War Memorial there. Almost 100% of all public comments by non-Quantrell committee members and relatives are opposed to putting Ông the ta nói Quantrell là Monument hình on như public là land. gần như là 100% những người mà phát biểu ý kiến thì là chống lại cái tượng đài này nếu mà họ không phải là Where many những have người apologized. trong cái ủy ban xây dựng It's tượng not đài. the basic American soldier that let Vietnam down. And yet the Quantrell Committee has created further division between Americans and Ông ta nói là Vietnamese, cái tượng đài where này nó according chỉ to the committee, là America did not have cái much of khoảng a cách contribution. đào xới thêm The cái 15-foot vết bronze nứt giữa monument of a những cái soldier cộng đồng sắc from the tộc former thôi. South Vietnam and American soldier standing side by side portrays unity, cooperation, and brothers in arms in fighting for the cause of freedom. The monument there is classic and artistic. The immediate surrounding grounds establish a proper ambience for those men and women who served and died. 58,000 plus Americans, 300,000 plus South Vietnamese, 5,000 plus others, Koreans, Taiwanese, Australians, New Zealanders, and those not accounted for. The American and South Vietnamese flag on the Vietnam War Memorial is all that we need. Người ta nói là chỉ All cần có cái countries cờ Mỹ và cờ Việt Nam and cộng all hòa, cờ battles, vàng bán sọc đỏ including là the được rồi, không có Quantrell cần phải làm quá phiền phức mà Westminster Memorial vì Park tranh has cãi là graciously phải bỏ accepted huy place hiệu của quân already chủ in the nào park, the boat people monument, and not mentioned much at the last meeting, the very important prestigious 81 airborne grave marker. The Quantrell Monument belongs there. It should be the boat people and the airborne are there, and they're wandering souls. They should be combined with the Quantrell ông ta Monument. kêu gọi là xây dựng cái tượng đài trong cái nghĩa All trang that died at Quantrell. mình hay gọi là Peak Family á, It was còn đây presented gọi that là Westminster Westminster Memorial, cái nghĩa Memorial is trang not là convenient and accessible, which is so nói far chung from là the cũng truth. cái khu I tưởng go niệm there nghĩa many days a trang week, của early morning to late Westminster. evening. Thì ông ta nói là trong đó có các tượng đài It was thì presented rồi that thì tại sao không donors xây dựng were cái quảng promised trường the cho monument will be monument in the trong đó city luôn. park. Location was to be determined. Promises should have been not made as a depiction and display, and the placement had not been accepted and approved by the city council. Sid Goldstein's Freedom Park is named after a great American World War II hero. Sid earned the Distinguished Service Cross, the second highest Chào honor bạn in Nguyễn the Thị U.S. Bạch Army, Yến, chào just bạn below Joseph the Nguyễn. Congressional Medal of Honor. Placing the Quantrell Monument in Sid Goldstein's Freedom Park for a small coalition of military branches. This is not a complete community project. There's many people opposed. Creates a graveyard of Vietnamese monuments, changing the landscape of the city of Westminster, Vietnamizing Sid Goldstein's Freedom Park in Westminster. All of Westminster is not represented. Please respect the citizens of Westminster, all Vietnam veterans everywhere, keeping the ambience of the Freedom Park and keeping public lands for the community. Westminster Park is the right choice. Council members gave their word. The
Tức là ông ta nói là không có nên đặt cái tượng đài trong cái khu công viên tự do bên cạnh tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Next speaker is Conrad Gomez. Bữa nay là mấy người ngoài quốc người ta bắt đầu, tức là không phải là người Việt, các người bản xứ người ta cũng ra người ta phát biểu nhiều. Hello, council members. My name is Conrad Gomez, President of Vietnam Veterans America, Chapter 756. Ông ta là Also, chủ tịch I'm one của of the state cái directors for hội Vietnam Veterans cựu quân America nhân, for the state of cựu California. quân nhân tức là chiến sĩ 27 chapters and about 67,000 Hoa membership. Kỳ từng tham chiến ở Việt Nam. I've been talking to them about the ongoing issues with the Quang Tri monument, and also now it's being diverted to, hopefully not, it will not be diverted to Freedom Park. I have a flyer here that I had emailed all of you last night, plus the city, I gave one for each one of you. Ông ta đã gửi cái thư này đến từng thành viên của What hội it đồng thành phố states tối qua. basically is the memorial grounds at Freedom Park are for the South Vietnamese and the Americans, the Koreans, the Thais, all the allies who Ông ta fought nói cái hồi đầu cái mục đích của cái tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ trong cái công viên tự do để vinh danh quân đội đồng minh, trong đó bao gồm những cái lực binh chủng của những quốc gia Nam Hàn, Thái Lan, Philippines. Ý ông ta nói là không phải là chỉ để vinh danh người Việt hoặc là quân đội Việt Nam Cộng hòa không thôi. Ông ta nói là trong 5 năm qua, trong 5 năm vừa qua là người Việt mình đã xây dựng 2 cái tượng đài chỉ để vinh danh là người Việt Nam, tức là năm vì tướng Tổng Tiếp cũng như 74 tử sĩ Hoàng Sa. If this was supposed to be for South Vietnam and all the allies, ta nói là đúng ra là cái chủ đích để mà cái người chủ đất người ta tặng cái hiến cái đất này cho thành phố để mà làm cái công viên, để mà làm tượng đài mà vinh danh quân đội đồng minh, chứ không phải là chỉ là vinh danh quân đội Việt Nam Cộng hòa. From that war, and they're suffering still from PTSD and everything else, Agent Orange. Rồi ông ta nói là đương nhiên cái kiểu công nhân người ta cũng phải trải qua rất là nhiều vấn đề là cái hậu quả, cái hệ lụy, giống như vấn đề mà cái hội chứng tâm lý, khủng hoảng tâm lý sau chiến tranh. Xin lỗi các bạn, phải cuốn tắt cái phone mà mình sẽ trước khi ấy phải sẽ chỉnh cái phone để cái không có ai gọi vô được. So there's 20 other parks you can use. So don't desecrate that holy piece of property. I've already been getting verbiage from some of the veterans that do come down from Santa Barbara and other areas. They're saying, why are there just Vietnamese sculpture up here? Where's the ones for the U.S.? And we have to explain to them, well, you know, these are 5 generals or the 5 or 6 generals that committed suicide, this and that. This other one on the naval battle with the communists, I don't get how that works in. But at the same time, when are you going to build one for the U.S.? Why not? You know, like I said, if it wasn't for the U.S., a lot of things would not have gone right for the South Vietnamese. Ông ta nói nếu mà cái cuộc tái chiến của trận chiến tái chiến của thành Quảng Trị, nếu mà không có sự hỗ trợ của quân lực không quân Hoa Kỳ, Hải quân Hoa Kỳ thì làm sao mà quân lực Việt Nam Cộng Hòa có thể tái chiến được? Giống như cũng sẽ thua như là tại trước đó đã thua. It's not a tourist center. It's a Mecca. It's a very holy place. You need to quit cramming more Vietnamese battles in there. And that seems to be what the intent is. And you're getting away from the intent from what Mayor Fry had said. So take a look at it. Tức là quý vị đã thực hiện sai mục đích, đã càng ngày càng đi xa dần cái mục đích ban đầu.
and simple. And I do remember, like I said, we're, I know I go to a meeting this coming next month, and we're talking about Quang Tri. We're talking about Xin lỗi các why bạn là are cấm phải Vietnamese cấm cái dây using điện để their chạc only cái way? phone. Is it the Vietnamization of Freedom Park? You know, are we only going to put Vietnamese monuments there? Ông ta nói là quý vị chỉ chuẩn bị để lên chỉ có để tượng đài và vinh danh người Việt thôi hay sao? Tim, next speaker is Tim Hogan. Tim Hogan. Mayor Todd, council members, city staff, good evening. My name is Tim Hogan. I'm a resident of Westminster. I rise again to speak about the tax measure. I have every expectation this council will approve the renewal of the tax measure for the November Ông ballot. ta tin rằng là các hội đồng thành phố sẽ thông qua cái dự luật SS để trình lên trên quận. The more I learn of the causes and conditions of our current city situation, the more I recognize how impossible this plight is for the five of you. Ông ta nói ông ta càng tìm hiểu thì ông ta càng thấy vô lý, không thể chấp nhận được sao mà cái hội đồng thành phố này có thể mà hành xử như vậy. That has served us so well these past few years. With the time bought for us to act, we can approach the situation with a more measured plan. A more measured plan of attack. Perhaps what's needed is a citizen select committee convened to bring all voices in the city together to seek the best solution to our mutual dilemma. I hope you will consider such a collaborative idea once we have shored up our circumstances. Perhaps then, with our finances on solid footing, we can continue the quest to make với cái sự thuế trong mấy năm qua là nó đã đáp ứng được cái nhu cầu thành phố, tức là bây giờ phải gia hạn mà quý vị không gia hạn thì bây giờ quý vị phải tìm cách quý vị làm việc với nhau. Thì sau khi mà thông qua gia hạn tiếp tục duy trì cái thuế đó thì mới giải quyết được cái tình trạng tài chính của thành phố, thì đến lúc đó thì mới có cái cơ hội để mà giải quyết những cái chuyện khác. would alter this city beyond recall. None of us wants to see that. We could end up just another amusement park, a source of merriment and guffaws for the neighboring towns. Why, they may call us Dismal Land, the most hapless place on earth. Especially if they persist in fostering rumors that we had a chance to do ourselves, but squandered it, debating the irrelevant. Để mà suốt ngày tranh cãi những cái chuyện vô bổ không có liên quan gì đến công việc của but thành the phố. sidewalk would be permanently rolled up tight. And our Tomorrowland would be closed for lack of prospects. We would, of course, still have our roller coaster, the mortgage horn, where home prices would only go down, chased by the specter of the abominable homelessman. Ông ta nói nếu mà quý vị mà trông chờ vào cái tiền thuế nhà đất thì ý ông ta nói là giá nhà cửa thì có thể tương lai nó sẽ bong bóng cho vỡ thôi, thì đừng có mong chờ vào cái tiền thuế nhà. Và coi như là trong tương lai thì sẽ phải đối diện với phá sản. Straight away. No, I don't expect any of us to want to live through such times, especially when the antidote Ông is ta so nói rằng tôi không nghĩ là ai trong chúng ta muốn thành phố bị phá sản hết. to be included on the November ballot. Why would any of us? Thì ông ta kêu gọi phải để trình lên quận để người ta tổ chức trưng cầu dân ý vào tháng 11 này, ăn ké theo cái cuộc bầu cử The năm next 2024. Is Kenny Wong? Cái ông này là ông Hoàng Tấn Kỳ, là cái người mà từ là phó ban tổ chức nhưng mà thường là đi họp để mà đại diện cho cái ủy ban để mà phát biểu, để mà trả lời về cái vấn đề xây dựng tiền đề. Mayor Chita, Vice Mayor Kolomanzov, and council member Kimberly Ho, Charlie Miminchi, and also our council member Taido, and all Westminster city staff. I just be back from Texas 2 days ago. I've been there for Urban Red Beret Union, and also I met Ông with ta đi tham dự cái cuộc 162 họp mặt American advisor hội ngộ to của Vietnamese Urban quân chủng Division. Green Beret là không biết là biệt động quân I hay là present the Quanti Monument at the nhưng event. mà ông ta mới trở về 3 ngày nay. Give me the good idea that
monument is very good and look it a historical monument to place in the Westminster city. And they also Ông ta nói là xây dựng cái tượng đài là một cái dấu mốc lịch sử cho thành phố. Westminster city build the country monument. I said we will build at the right place, the good place. Và nói là chúng ta sẽ xây dựng ở một cái địa điểm thật là thích hợp, thật là lý tưởng, đúng đắn. The history at the country citadel. Để mà vinh danh cái trận tái chiến của thành Quảng Trị. 100% of the Vietnamese veterans, 600 people there, they want to build the right, the history. Ông ta nói là cái cuộc họp mặt là reunion, tức là tiếng cái quên tiếng Việt này. For the monument, that is they want to. Even American advisor team wanted to also unveil that 10 năm, 20 năm sau hẹn gặp lại nhau cuộc hội ngộ. Thì nói là 600 người đều đồng ý là muốn xây cái tượng đài và muốn xây ở một cái địa điểm thật tốt. Ông ta nói cần phải do the right thing, làm cái chuyện chính đáng và xây dựng ở một cái chỗ cũng thích hợp, đúng đắn, lý tưởng. We also ask that City of Westminster, please build a country monument at the right in the good place. Ông ta kêu gọi hội đồng thành phố thông qua để mà quyết định cho phép xây cái tượng đài ở một cái địa điểm thích hợp, lý tưởng. Vietnamese veteran and also American veteran everywhere in the United States, in the world, Australia, Europe, they also want to see. Ông này cũng có nộ, ông nói là cựu quân nhân ở Hoa Kỳ, ở khắp nơi trên thế giới đều muốn như vậy. Không biết ông ta gặp được bao nhiêu người mà ông ta nói là cựu quân nhân ở khắp thế giới, khắp Hoa Kỳ mong muốn như vậy. We just passed a rule by the country committee and also by the city council of Westminster, and everything you ask us to do and ask us to change, I did that. Ông ta nói là quý vị đòi mà chúng tôi sửa cái gì, làm cái gì thì chúng tôi đều đáp ứng hết. The final upgrade for the monument, revision and the monument. And today, I hope that và hy vọng hôm nay City Council of the Westminster City, please approve. Ông ta kêu gọi hôm nay hội đồng thành phố sẽ chấp thuận chọn một cái địa điểm thích hợp để cho nhóm của ông ta xây dựng cái tượng đài. They will deliver the statues on September 5th. Ông ta nói là cái người nhóm mà thực hiện cái tượng đài thì họ sẽ giao cái tượng đài vào ngày 5 tháng 11 hay là 5 tháng 10, phải nghe phải quên. The 5 shoulder statue from Utah. Từ tiểu bang Utah. Tức là họ đặt là cái tượng đài hình như tiểu bang Utah và cái gọi là cái cơ sở đó họ sẽ giao cái tượng đài này vào ngày 5 tháng 10 hay 5 tháng 11. Và chúng ta kêu gọi xin hãy thông qua để cho ông ta xây cái tượng đài ở một địa điểm thích hợp. Westminster since 2000. And I apologize because I'm going to read because I have too much to say and I'll probably forget. So Mayor, Vice Mayor, City Council, City Clerks,
our police Bà này department, nói our là bà sợ attorneys. bà sẽ quên bà nói như thế. I really want to commend Westminster Police Department, the Orange County Fire Authority, CHP, and Bà all muốn Westminster tuyên staff who dương put sở cảnh together sát và a sở cứu hỏa fabulous safety day for our để tổ residents. chức một cái buổi So well done. tức Kids là had a great time, lots of good questions. It was just để fabulous. mà thực The only tập thing cũng was như missing để mà was Pongo. hướng dẫn về I'd vấn like to đề see Pongo. phòng chống I would like to thank and commend our city employees for putting together the music night with Queen Nation and some of the other things that are coming up cũng như pretty những cái soon buổi too. tổ chức sinh I hoạt wasn't able to attend the ngoài whole công thing viên because I ngoài had trời. work commitments, but I was Các able bạn to go đang for a theo little dõi while trên and it kênh was just Facebook phải fabulous to làm see live nhưng mà phải residents hồi out nãy phải there chạc enjoying pin the mà chắc nó music không and đủ, thành ra eating như and nó sắp sửa talking hết and, pin, thành ra nếu it mà was wonderful. các I bạn really đang theo appreciate dõi mà that lưng said. chừng bị ngưng Now, with that thì xin mời said, các bạn how are trở these lại, things going Hải to sẽ upload lên continue trên if YouTube we don't have cũng như access có on the thể là ballot? sau Where's khi that hoàn money going thành to come from? làm cái file YouTube It's rồi Hải not, sẽ those upload things ngược will lên trên cease Facebook along sau with plenty of nha. other Cảm ơn things. các bạn. I'm going to be a little bit mean here. I apologize. I don't mean to be, but I'm angry. Bà ta nói bà ta rất You know, là for your đang tức political giận, thành ra có agenda, thể bà ta quit hơi trying sổ to sàng get votes, for bà ta different xin lỗi things. chứ. Get this on the ballot and let's just have it done. Bà ta nói là quý vị nên cần phải thông qua cái dự luật thuế I'll bet a liền lot đi. of you live in the nicer parts of Westminster. I don't. I live behind the Honda dealer. And I've really watched that area go downhill. Really sad. Bà ta nói bà ta My sống cạnh cái cousin's family's lived there trung since tâm bán xe Honda và bà ta thấy là cái vùng bà ta But càng ngày next càng door, we thê are thảm being càng xuống dốc. compared to other cities around us. And residents are asking, why is our city so trashy? Bà Why cái does thành phố nó Mount thành Valley or bãi rác, Hampton tức là thành Beach phố or càng ngày other nó cities, càng why do they not bể have rác. all these issues? Well, because they put their foot down and they don't allow it. So, before the staff meeting, I sent an email to all of you. Bà ta nói là bà ta đã gửi email đến tất cả các thành viên của hội đồng thành We phố have rồi. a new encampment on Beach and Garden Bà Grove nói là Boulevard những cái where người vô it's gia been cư người cleared ta out lại before. This is the tụ largest họp one that I lại have ngay seen gần since cái I've khu lived here. gần đường beach. I took pictures of it from my Và car while I đã was chụp sitting hình. at the signal. As others have said, this needs to stop. Ý We've bà got to ta nói get là thành phố phải about that. giải quyết cái vấn đề những người vô gia cư I người can't walk ta that cứ way cắm anymore. I trại used to walk ở my khắp nơi dogs in the trên morning, Beach to trên Garden thành Grove ở Boulevard, thành go phố, ở around, những nơi công cộng, take ở different ngoài đường, routes because ở it's những ngã tư, boring going the same ở bên place. cạnh cái So đường this lên week on freeway xa Monday, lộ. I took Trask to Beach down to 13th, Tức came là back đường around, Trask circled với the đường police Beach. department and came back. There's all kinds of discarded clothing Mà cách on đây the 2 tuần streets. có một ngôi There's a sao lot of broken glass, tay lái there's a lot tay of đua trash. xe nổi So tiếng I trên went thế giới down the same đã route từng on tham đoạt giải Tuesday, vô địch and 2 a lot of lần it had đã been bị đâm chết picked up. mà So anh that ta was mới as có far as the 27 clothing tuổi. goes. This 27 morning, tuổi thì I vẫn còn went ở down đỉnh cao, Trask tức to là vẫn còn Newland thi đấu, to mà Westminster, anh ta một ngôi back sao to đã từng đoạt giải vô Monroe địch and thế come giới back. 2 lần. Tay đua Here's the xe clothing and đã stuff that I thuộc picked ở up. giải We'll đẳng view cấp that quốc for tế. you. Cách đây 2 tuần I đã took bị đâm chết ở cái khu dishwashing mà bà ta gloves nói, because I ở don't know cái khu mà where that cũng stuff is gần in. I don't đó. know where it is, but I picked that Bởi up. vì But một cái người vô the gia glass cư is still there, mà the trash có is thể là still họ there. quen biết nhau không biết, mà rõ ràng cái We người need to vô do gia cư something, này đã and đâm I chết anh ta. don't want to just complain. Và cái I người want vô to gia do cư mà đâm something. chết So cái người này that's đã my bị story. cảnh sát bắn chết khi mà cảnh sát To tìm được another cái địa điểm, cái nơi The last anh meeting ta was trốn hay là cư ngụ đó. by the Mà thật monument. sự cái địa điểm nó cách chỗ We họ had ở a murder. chừng vài cây số Our thôi, 1-2 police cây số chief thôi. had to sit Tức là here nếu mà cái hôm nó bắn nhau mà while he bắn could chết have có been thể out phải working cũng with có our nghe tiếng police súng. force and other police forces to try to find that person, and thankfully that person was found. Đó, bà ta đang nhắc We lại cái have chuyện spent so much time on this monument, and the division that it has caused in this city is just astronomical. I just và bà ta can't nói cái sự believe phân it. hóa trong thành phố này là Now, không thể I chấp know nhận I được. only have a few seconds. I did the math. Bà That ta nói bà monument đã is about as big lên as tính this toán room. rồi. 1,020 square feet. I have a 2-bedroom house that is 952 square feet. There is no place in Freedom Park big enough to put that thing. Bà ta nói là trong cái công viên tự I know do we all mà want nơi tượng đài respect, chiến sĩ Việt Mỹ thì không có một cái I'll chỗ give it miếng to đất you. nào mà có thể Give đặt it được back cái to tượng us. đài mà
vinh danh The tái next chiến của speaker Hội đồng Quản is trị. Kim Springer. Kim Springer.
Mayor, and City Council. Thank you for this opportunity to speak with you. My name is Kim Springer, and my husband and I have lived in Westminster for the past 32 years. We raised our family here. The first 30 years, we've had minimal issues, but the last 2 years, those have been the most concerning. Where I live, where we live, we've had 2 slab houses, an ADU that's selling drugs and has undesirable customers all hours of the night. Petty theft is up, homelessness is in our parks, they're using drugs in front of children, there's stolen bikes, there was a stabbing at the 76 station. I walk every day and I see this, and I would hate for my grandchildren to even be in the area. And these are just a few of my concerns. I would like to thank the Westminster Police Department for being there when we called and for all the due diligence needed in our area. The added patrol and their presence in our neighborhood truly helps. The quickness in shutting down that large slab house that was on Willow, that was amazing. I know Westminster Police Department was along with the SWAT and other agencies, but they did an amazing job. And the neighbors all appreciated that. It was done so quickly. And when that one got shut down, the other one that was going, it all kind of trickled down, so that one was gone. We appreciate Officer, I don't know if it's Sergeant or Officer, and I'm sorry, Aoki for his time at our neighborhood watch meeting. The police presence at these meetings truly helps the residents feel their concerns are heard. I'm sure I'm leaving others out, but the bottom line is, we love our Westminster Police Department, and we don't want to lose any of them. Regarding the 2016 Measure SS that is due to sunset on 12/31, our financial future should be the priority right now. Nothing else makes a difference without fiscal stability. Please put this measure on the ballot and let us vote. Thank you. Next speaker is Tony Bui. Rồi đây là ông Tony Bùi. Hôm nay thì ông ta nói trễ, bình thường ông ta lên ông ta ghi danh nói đầu tiên. And all council members and city officers and police department officers, I appreciate to see all of you working hard to help the city thriving. However, first question, are our city in bankruptcy yet? Yes. Khi mà quý vị đã làm việc cực lực để giúp cho thành phố, nhưng mà thành phố có bị phá sản hay không? Yes. Và ông ta đang đổ lỗi cho những cái người mà phe đối lập với trí trả với chào với mình chỉ đó. Tức là ý ông ta nói là nghị viên cho nghị viên tài độ, nghị viên Carlos Menzo, nghị viên Kimberly Hồ đã xài tiền phung phí khiến cho thành phố bị phá sản. And finally, 60% of the people say yes, we need to vote for a mayor. Tức là ông ta đang nói về cái dự luật C đó, mà Khải là một trong những người mà được gọi là người cư dân ủng hộ cái dự luật này cũng như vận động cho cái dự luật này đó. Mà ông ta đổ lỗi nó là tại vì cái gì đưa cái dự luật này ra khiến cho thành phố phá sản, đó là ông ta một thằng có một thằng gọi là vô liêm sĩ, một thằng gọi như nói láo không biết người này, một thằng bịa đặt trắng trợn. And make a big hole in our make city bankruptcy in the future. And even the meeting here, it has been dragging for many months. Just on one tree monument, dragging last 2 weeks ago, dragging from 7 o'clock until 1 o'clock. You know how much it costs our city? $10,000 every time you dragging that. And it has been for 2 years already. Who paid for it? That is our residents. That is our people here. This is a city not only of Vietnamese American, but also American and many other people. They pitch on, they pay for taxpayers. So, you have to shepherd
Guanchi monument, put it on a public property. If they want to have a dedication for monument, I support it, but put it at the private land so that city don't have to pay for maintenance, don't have to pay for many other costs. Especially if the monument fall on our children, who will pay for it? Our city cannot do that, cannot pay for it. So put the monument at the proper private property, such as on Bonsa Avenue. There is a lot of private property there. Tell the people to put it there. So today I have around 30 letter of the people who play tennis and who use the Park West Park, also called Tony Lam. And last 2 weeks, Taido want to put the monument, QT Guanchi monument there. A lot of people say, we do not want to install the monument at Park West Park or Tony Lam because it's not safe for our children to play at this park. And the monument is dangerously can fall down on our children. Please move the Guanchi monument to land of the personal property on Bonsa Avenue. That is the aspiration of the people, especially of American people. They are here. This is their land. We come here and we have to obey or have play with the games, with the rules that was made by our forefather, which is American who've been here first. So I support Guanchi monument. However, you should know where to put it. Private land, so that the city will not be liable to pay for any accident. Thank you very much. I will send this to the city. The next speaker is Dennis Phelps. Please sit down. Dennis Phelps. Good evening, everyone. Good evening, everyone. Good evening, everyone. Can you please show your respect, please? Thank you. My name is Dennis Phelps. Mayor Top, council members, city attorney, the city manager. I just ask that you stop some of the things that you're doing back there while people are talking. Listen to what I have to say because I don't have much time to say it. And I'm only going to say it once because I'm only coming here once. And the thing is about this monument that's there in Freedom Park right now, it is sacred. I was an Army engineer. My friends came home cold in bags. Some of the Vietnamese Army soldiers that we fought with, they also died and they bled out. It's all red, everything is red. But to put a bunch of stuff into a park where it has so much meaning for everybody. Are you done with your telephone? Ông ta kêu gọi mọi người lắng nghe ông ta, tại vì ông ta không có nhiều thời gian và ông ta đến đây chỉ có một lần thôi. Ông ta là kiểu của There was a time in our life when và cái tượng đài này rất là being alive rất là was very, very ông ta từng dangerous. chiến đấu bạn But bè fighting for đã the từng freedom trở that về you trong have một cái now and the túi freedom xá that I wish every one of the quân lực Việt Nam Vietnamese Cộng hòa people cũng had. vậy và họ đều đổ máu Made me very máu sad đường when the đỏ. communists took over. Made me sad when our Congress, because of their love of the dollar, didn't back them. And that's what it's coming down to now is the love of the dollar. Everybody wanting to fill their own pocket Vâng, ta nói là vì cái quyền their lợi decisions về or whatever. tài chính mà họ quốc And I'm hội going to tell you, đã
bộ rơi It's all vanity. Việt Nam Cộng Hòa. You can't Và take a bây giờ penny cũng with vậy, you. ai cũng vì tiền. When you go in the casket, all the money stays right here. Còn tới khi mà Everything that you vô try to quan tài build in rồi this thì life chỉ có mang theo tiền is được. going to evaporate. And there's no chance of getting out of it. We come here, no choice who we come from. We come a man or a woman. Chúng ta nói chúng ta We không có can't chọn change được. what we Chúng are. ta sinh ra Some đời try là to đàn tell ông us we đàn bà. can, but we can't. Ý chúng ta nói là người Việt And then là when it comes chúng ta time không for có us to chọn leave, được. we're gonna go. We're gonna leave. Whether Và we ai cũng want sẽ to or chết. not, and we don't know when it will be. Và không biết khi nào But thì in the chúng ta sẽ twinkling ra of an đi. eye, it'll end. And all of this arguing over putting a monument Và mấy cái chuyện mà tranh cãi in lung Freedom xung Park is like having a fine bottle of cognac, and you take a drink out of it, and you pour water in to fill it back up. Then you take another drink a little later on, and you pour more water in it to fill it back up. Pretty soon, all you got is a bunch of bad tasting water. And that's what's going to happen with Freedom Park. If you keep putting all kinds of distractions in it that take away from ông the ta đưa cái ví dụ sacrifices giống như mình that có were một cái made. chai rượu whisky, mình uống hết rượu rồi mình đổ nước lã vô, rồi mình uống, I rồi was hết cái nước drafted lã into nó the lại tiếp army, tục đổ nước lã vô uống tiếp. but I Thì ý willingly ta nói went, là cái công viên tự do and cũng I was vậy. glad to go to Cái tượng Vietnam. đài I've chiến done sĩ a lot Việt of Mỹ đã things in xây my rồi, life that bây I'm giờ not mà proud cứ of, tiếp but tục being xây a thêm Vietnam những cái veteran is tượng one of khác them. thì hóa ra là không khác gì. Mình làm mất đi cái giá But trị it ban really đầu. gets Chúng ta me nói là cái when chai people rượu want to whisky have thì giống như cái tượng đài chiến sĩ a Việt Mỹ, statue, nó a cái giá monument, trị của nó là như vậy rồi. something to remind Bây them giờ of a mình battle ăn that they ké, weren't even in. mình ỷ là cái công viên They là know giống như cái nothing chai about. rượu đó. Rồi Freedom mình has đổ a nước lã flavor vô mà mình for cho those who rằng là fought nó for cũng it. là whisky. Freedom has a Tức flavor là to mình protect cứ it. You'll mang mấy never cái know. rác rưởi, mang mấy cái gì mình ăn It's ké just cái tượng đài protected. chiến sĩ Việt Mỹ It mình cứ seems xây like tùm this lum fighting vô to rồi get mình this cho nó là có monument giá put trị. into Thì Freedom ý chúng Park ta nói with là the như people vậy. who fought for it. And it should be kept to where it's just the Vietnamese soldier and the military. Ý ông ta nói là cái And the tượng đài chiến US sĩ Việt Mỹ nó đã nói lên tất cả military, rồi, nó nói lên cái sự that's what it's all about. hợp tác, That's what it can be about. cái That's what quan it hệ has đồng to be minh about. là đã Because if làm it goes cái swinging tượng one đó side trong or cái the công viên other, đó rồi. it's going Bây to giờ tip mình cứ over. lợi dụng cái It won't be tượng any đó good để for mình xây anybody. thêm tùm lum nữa thì nó làm mất đi cái giá I'm trị. just a Không khác resident gì of Orange County. mình mượn cái But I chai was rượu, here cái when that vỏ rượu mình uống monument hết was rồi mình lại unveiled. cứ tiếp tục đổ nước lã vô để mình tự And, lừa dối mình là mình I don't know mượn why I cái was, but I cái just vỏ turned cái down chai this rượu thôi. street Tức and là drove mình up cứ here, mượn and cái there was chỗ, cái địa điểm tượng a đài này, celebration going on. tức là cái công viên tự And there do was a đó reason. để mình mang mấy cái Thank you for xây your thêm mấy time. cái tượng đài khác. Next speaker is Terry Rains. Bây giờ đến bài Terry Rain, bài này thì lần nào không bao giờ thiếu quả. Good evening, Terry Rance, Westminster. Residents are still angry over the fact this council spent almost 5 hours arguing over the damn Quan Chi monument, sucking up tons of precious city resources yet again and diverting attention away from the real priorities you should be focusing on, such as the fiscal emergency that you declared twice but have done absolutely nothing to address other than refusing to allow us to vote and keeping the current tax and saving our city. Congratulations, Officer Mann, on receiving the Mad Award, well deserved. Item 5.1 is staff's research on short-term rentals continued from the last meeting. Airbnb has banned disrupted parties, open invite gatherings, and large one-night events, and the city should do the same. We have a unique demographic that would rent STRs here, friends and family of our Vietnamese residents visiting from Vietnam or other states who wish to stay together in one home. The city should allow STRs to help grow revenue while imposing strict regulations that will lessen the concerns of residents and impacts on our neighborhoods. Item 5.2 is staff's research on commercial cannabis continued from the last meeting. Fact, there is no increase in reportable crime around legal dispensaries. Council should be allow limited retail cannabis to help grow revenue while imposing strict regulations that will lessen the concerns of residents. Item 5.3, I question why only the internal strengths and accomplishments will include the staff report, not the weaknesses and challenges. Apparently, the facilitator opined that only the strengths and accomplishments should be posted on the city's website, but I disagree. The city can and should be more transparent, and I guess it was added at the last minute.
Residents deserve to know the weaknesses and challenges as perceived by key city staff and the city council. Item 5.6 is the amendment to the agreement with Placeworks to support implementation of the Westminster Mall specific plan, adding up to $450,000 over 5 years to an original $283,000 contract executed 4.5 years ago, a 159% increase. This amendment is backdated to July 1st, continuing that bad practice. Scope of work for this amendment includes continued technical support, stakeholder coordination, steps towards implementation, hearings, study sessions, workshops, meetings, plan reviews, interpreting code, design recommendations, meetings with applicants, crafting new amendment language, and litigation support if needed, but not the environmental review EIR. So why not? Much of the scope is work that our planning department should be doing, not an overpaid consultant. The city uses too many highly paid consultants to do basic planning department work. The original contract stated the specific plan would be done in 1 year, plus another 6 to 12 months for environmental review, yet here we are 4.5 years later with nothing. Item 5.7 is another backdated contract amendment with Cheryl Knowles, technical and analytical services for data migration between the current Eden ERP system and the new Munis system. This project, like this small specific plan, should have been done by now. Deja vu, the compensation study that took almost 6 years. I don't know why it takes our city so long to complete projects like this, especially considering the fact we often use highly paid consultants to do regular employee work. I am sure our new leadership is finding all sorts of shelf projects that have been collecting the dust for years or even decades. Item 7.1 is the potential Quan Chi monument locations again, after we endured an almost 5-hour pissing match between council members at the last meeting about it. The community is sick of hearing about this damn monument and sick of council wasting so much time on it. FYI, there was no council vote promising to place it in a park. That claim and the legal threats are total shit. They wrongly promised their donors that that's on them. Community outreach. Council ignores public input with the exception of Vice Mayor Manto. Councilman Doe, read the dozens of letters and signatures from Vietnamese residents tonight against placement in Tony Lam Park. Councilwoman Ho, listen to the almost 100 comments to date against placement in Westminster Park, including those that run the Challenger League. You don't even bother to attend the events at that park in your district. And you have no clue about the park's commitment to our disabled youth or the surrounding area. All public comments have emphatically argued against placing this thing in any city park, but 4 of you don't care. Staff's feasibility study already proves the only viable location is the new area of Westminster Memorial Park or on Wilson Plan. There would never be any city resources used to maintain or repair it, and zero liability to the city for bodily injury, etc. And you would not be robbing more park space from us, which is intended for fun and recreation, not war and death memorials. Memorial Park would provide a safe and secure location for 24-hour security, ample parking and event flexibility. Council, you must listen to the people you serve, the residents of this city. 3 of you are running for mayor and 1 for state assembly. You refuse to place voters' rights in this vital city above your own personal political careers, then we want you to know how to Westminster. If you don't do the right thing and put this about this monument location tonight, if you don't vote to put the tax measure on the ballot in August, I promise you we will make this campaign season a living hell for you. Và thế là nếu mà tối nay mà bà Kim Ly Hồ mà không thông qua cái dự luật SS để mà đưa vào cái cuộc bầu cử vào tháng 11 này á, cũng như là không có quyết định cho dứt khoát là cái địa điểm á, để mà xây dựng tượng đài á, thì bà ta sẽ là có những biến cái cuộc tranh cử lần này trở thành địa ngục cho nghị viên Kim Ly Hồ. Thì bà ta cũng không nói láo đâu, tại vì cộng đồng tranh cử thì khó, tức là kiếm thêm phiếu thì khó, chứ còn mà phá hoại bụi nhỏ, tức là để mà đi tấn công để mà làm cho cái người đó mà thất cử thì nó dễ, không có khó. Put all their dedication into building a quality monument. Ông ta nói là có số người bỏ hết tâm huyết để mới xây dựng cái tượng đài tái chiếm của thành Quảng Trị. Let's simplify the 1 million into 3 men. One was ultimately sacrificed. One was badly wounded. And one is lucky enough to be alive. Tức là ông ta có 3 trường hợp là tự sĩ,
trường hợp coi như là bị For their thương wounded binh và trường hợp and là sanctified đã brothers. được They coi raise như là funds to provide thoát nạn. simple basic food for their suffering wounded brothers in Vietnam. Ông ta đang nói The là next kêu fundraising gọi is on August 7th. trợ giúp những thương binh 2022 in ở Westminster. Việt Nam. And the soldiers are trying to build a memorial monument to honor Nói là and những appreciate cựu quân nhân muốn xây their dựng cái fallen tượng đài để mà heroes. vinh danh đồng đội của họ, những người đã Those alive soldiers hy sinh are hoặc là sitting những in người front đã of you tonight. bị bỏ To lại ask phần you thân thể, for tức the là những monument thương binh cũng là hy decent sinh, nhưng mà nói location, chung không phải hy sinh tính not mạng in mà a cũng là hy cemetery. sinh một phần thân thể thôi. You may ask why it must be in the public park. Nói tại sao, quý vị có thể hỏi là tại sao phải There xây were trong more cái than công viên công cộng. 350,000 South Vietnamese soldiers and more than 68,000 US soldiers who lost their life Người ta nói là có to trên directly 68.000 defend our freedom quân nhân of Hoa, 25 million binh sĩ Hoa Kỳ South ở Việt Vietnam. Nam cũng như mấy trăm ngàn Your parents binh sĩ của Việt Nam Cộng Hòa đã tử trận include the guy trong cái behind cuộc me. chiến. And it indirectly defend the freedom of the free world. Một cách gián tiếp là để bảo vệ That includes the American people. coi như là tự do. Hence, the Quanti Monument is a typical one that deserves Nó là cái tượng đài vinh danh trận chiến mà tái chiến thì là một cái a life is a ví soldier. dụ cụ thể, tức là một cái Death is the Holy Spirit. trường hợp The Quanti Monument will carry 8,000 angry South Vietnamese soldier spirits một cái điển with hình, their cái 20 trường hợp US điển hình. upsetting advisors. Hopefully, your conscious decision tonight will give them a smile. Hy vọng cái quyết định của quý vị sẽ làm cho họ hài lòng. Ý nó là những người cựu quân nhân mà đang muốn xây cái If you tượng think đài the spirit's world tái chiến của thành phố does not exist, look behind you to see what the sentence said. In God we trust. Amen. Ông ta nói hãy tin tưởng vào Thượng Đế, tức là The kêu next nhìn speaker ra is cái Roger Mindra. cái logo thì cái tôn chỉ, cái khẩu hiệu ở đằng sau dưới cái huy hiệu của thành phố đó là cái dòng chữ In God we trust, tức là chúng ta tin vào Thượng Đế. Just want to say it's good to see a lot of people here speaking their minds. A lot of things on their minds. A lot of it probably has to do with their way of life, their home life, their safety and their health and around them. The concerns of crime and homeless people around them. And I just have to bring up what happened 2 weeks ago at the meeting here. Ông ta chào mọi người và ông ta nói phải nhắc là cái chuyện tuần trước. Instigated to put off real city business that should have been handled and spent 4 hours. Ông ta nói là thị trường trước là thay vì giải quyết những cái vấn đề của thành phố thì lại mình không thèm mà đi bỏ 4 tiếng ra để nói về những cái chuyện mà không có quan trọng, không có cần thiết. In retrospect, looking back at what I've said here in the past year or more, or on Zoom meetings when I was calling in, I've been pretty consistent. But looking back on it, maybe my message was wrong. Maybe you heard me attacking, putting down, insulting the monument that ông ta nói là có thể quý vị hiểu lầm tôi, quý vị cho rằng là tôi tấn công, tôi đả kích, tôi coi thường cái tượng đài. It's been to protect our parks. Nhưng mà ông ta nói nhưng mà thật sự trong thâm tâm tôi là chỉ muốn bảo vệ những cái công viên của thành phố và ngân sách của thành phố. Ý ông ta nói là không muốn quý vị bỏ quá nhiều thời gian để mà tranh cãi, tức là tốn tiền một lần họp như vậy là bao nhiêu nhân viên mà phải trả lương overtime, trả lương gấp đôi cho họ để mà họ quá nhiều.
real city business when the city is trong in khi các quý financial vị dire không có straits. It giải shows quyết những cái everyone. chuyện cần thiết. Probably one of the reasons why there's more people here today, and hopefully there'll be more here that's not here, and hopefully these people will keep coming back to see what happens here, because it is important. I tell people all the time that are enamored with national politics that it doesn't really mean much. This means more to people. This means more to you right here, what happens in this room. So more people need to be involved in your local Tôi hy vọng government. sẽ có nhiều người But quan tâm hơn. getting back Ý to ông the ta nói là quay financial đi status cũng lại of the cũng có city, vài người, có bao does nhiêu cái any mặt of mốc you mà cứ disagree mỗi with lần họp the thành phố là cứ financial đến đây, staff nhưng mà không biết là cái đại and diện the cho tất presentations cả that they nguyện spelled vọng out của for you cư in dân black hay and không, white on paper, mà dollars họ and cứ cents? mỗi lần họp là đến đây The để status mà quo, you quậy know thì what không it quậy, is. nhưng mà You đến have để so mà cũng many là presentations từng by your sướng, cũng financial phát staff biểu, cũng telling you, and ý kiến again, ý cò. the last meeting, you Thiệt put ra off cũng lên all nói of mấy the city lần, nhưng mà không business. You phải didn't là do anything mình có until quyền nói, mình có 5 khả minutes năng after nói là của mình midnight. cứ lên mà mình lợi dụng để tuần You nào cũng wanted ý to kiến adjourn ý the cò meeting, and the city manager said, no, để no, no, mà we mình have to tự do sướng. this, and you just rushed right through it. You blew right through it. No consideration of any details of it at all. So I sure hope tonight that you're going to do real city business, Và because ta hy you vọng have là the tối real nay city là business hội that should đồng have thành phố been sẽ handled 2 làm weeks tròn ago. cái vai trò You của have to họ, do tức là tonight. giải And quyết I'm sure được there's những a cái whole chuyện bunch of của thành more phố, real city business là tức là những cái chuyện thiết on thực, tonight's quan agenda trọng, that you cần need to thiết, handle. So please công việc của thành don't phố. again Dạ vâng, push chào các bạn, forward trở lại với talking about this country money. cái phần livestream trên Facebook của Khải. Xin lỗi là tại vì If I hồi can nãy just nó hết make a little pin bit more nha, about this mà nói monument, chung it's cái not máy really phải about cái the dây nó monument. bị It's about protecting the nó bị parks. I really hư wish á, you all thành could Khải just chưa có mua cái dây take mới, a step back thành ra cái away from your chạc nó personal không có ăn, nó không có, view on this tức là thay vì monument. chạc thì Look vừa at chạc the vừa entire xài được, city nhưng mà cũng không as a đủ, whole. tức Take a là step nó vẫn back, không có take an chạc out of kịp body á. experience and look Thành at the ra whole xin city lỗi các bạn, and realize there's 90,000 plus people here. There are going to be nhưng mà thousands Khải of sẽ people in this city dùng những cái and phần visitors Khải quay who are going to riêng have to see that để mà monument, Khải and sẽ it's going to anger a lot of people. edit thành một cái And you're file not, it's đầy not đủ going hơn. anywhere in our Nếu lifetime. mà sau này các bạn If theo you dõi put that thì thing nó sẽ đầy đủ hơn. in Tonyland Park, right on McFadden, or Gillespie Park, right on McFadden, even Westminster Park on Magnolia and Hazard. God, can you imagine? You can't take it back. Look at the magnitude of what you're about to do. Please protect our parks. Ý ông ta nói là cái tượng đài nó quá to, nó quá đồ sộ mà bỏ xây tức là để thực hiện nó dùng vào bất cứ cái tượng cái công viên nào thì cũng sẽ làm ảnh hưởng, tức là ông ta muốn bảo vệ công viên, tức là không muốn trong cái công viên mà xây một cái tượng đài quá lớn như vậy, nó sẽ chiếm cái khoảng không gian, tức là cây xanh cỏ, đất trống của công viên, mà lúc đó là coi như là cái tượng đài không, nó sẽ trở thành một cái khu xi măng với tượng. Phó thị trưởng Carlos Menzo, nghị viên Kim Ly Hồ, nghị viên Charlie Nguyễn Mạnh Trí và nghị viên Tài Đỗ. Để xin tôi được đọc một cái bài rồi anh ấy dịch xong. Kính thưa quý vị, tôi tự giới thiệu, tôi là một cựu quân nhân của Sư đoàn Thủy quân lục chiến và là cựu Tổng hội trưởng nữ quân nhân hải ngoại từ năm 2014 đến 2022. Tôi nói về trận tái chiến Cổ Thành Quảng Trị từ tháng 6 72 cho đến 16 tháng 9 1972. Trong suốt 55 ngày đêm chiến đấu đã tổn thất hơn 7.000 quân nhân các cấp. Trong số đó có các chiến binh Hoa Kỳ, cố vấn Mỹ tham gia trận đánh đã tổn thất, gồm có là 3.658 chiến sĩ thủy quân lục chiến đã hy sinh. Cả nước miền Nam Việt Nam hãnh diện nhìn lá quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa, cờ vàng ba sọc đỏ tung bay trên nền trời Quảng Trị
chỉ ít lâu sau khi bàn tay kiêu hùng của các anh em thủy quân lục chiến kéo cờ trên cổ thành Quảng Trị hôm 16 tháng 9 1972. Sư đoàn thủy quân lục chiến với sự hy sinh vô bờ bến của các anh em thủy quân lục chiến nói riêng và các đơn vị bạn như Hải quân, Không quân, Sư đoàn nhảy dù, Biệt động quân, lực lượng đặc biệt, thiết giáp, địa phương quân, nghĩa quân, đồng bào Quảng Trị nói chung. Và cũng là để vinh danh quân đội đồng minh, những chiến binh của quân đội Hoa Kỳ đã tham gia trận đánh tái chiếm cổ thành Quảng Trị. Có hàng trăm phi vụ của quân đội đồng minh Hoa Kỳ đã thả bom và thả những quân nhân nhảy dù xuống yểm trợ cho trận đánh tái chiếm của thành Quảng Trị. Và hải pháo của quân đội Hoa Kỳ đã trợ giúp cho nên đã tái chiếm cổ thành Quảng Trị ngày 16 tháng 9 1972. Vì vậy, kính mong thị trưởng Tạ Đức Chí, quý vị nghị viên và các cư dân trong thành phố Westminster cho được đặt tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị tại Freedom Park, là nơi rất an toàn và sẽ không bị đánh phá bởi những kẻ xấu. Và cũng là nơi hầu hết các du khách đến Little Sài Gòn này đều muốn đi thăm viếng tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Du khách từ ở xa, các tiểu bang và các nước đến khu Little Sài Gòn Westminster. Và cũng để tiện là nơi du khách thăm viếng một chỗ, du khách không có thì giờ để đi những nơi nhiều chỗ trong thành phố Westminster, và để thành phố Westminster cũng bảo trì dễ dàng hơn. Đồng bào quân dân cán chính và quân đội đồng minh Hoa Kỳ đã hy sinh trong trận tái chiếm cổ thành Quảng Trị. Các cựu quân nhân, các cô chú bác còn hiện diện mỗi khi thấy tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị sẽ an ủi với sự hy sinh xương máu của mình, cùng đồng đội và cùng chiến đấu bên nhau năm nào để bảo vệ cho hai chữ tự do. Hiện tại, sức khỏe của tôi cũng không được khỏe, nhưng tôi cũng dáng cố gắng đến đây hôm nay để dự buổi họp quan trọng này, để nói lên nguyện vọng của mình trước khi nhắm mắt lìa khỏi thế gian này. Vì vậy, kính xin thị trưởng Tạ Đức Chí và các nghị viên trong thành phố Westminster và cư dân trong thành phố Westminster vui lòng chấp thuận cho được đặt tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị tại Freedom Park, là một nơi thuận tiện cho các du khách và các cô chú bác lớn tuổi mỗi khi ra ngồi tại tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ để nhớ lại cái trận đánh hào hùng năm nào, và mà cả thế giới đều ngưỡng mộ về trận đánh này. Và có nhiều du khách đến City Westminster thì City có thêm được nhiều tiền thuế. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Kính chào quý vị. Tôi là cựu thiếu tá Trần Thị Vi Lễ, thủy quân lục chiến, trưởng phòng xã hội sư đoàn thủy quân lục chiến. Kính chào quý vị. Evening, Mayor, Vice Mayor, and the entire City Council. My name is Wei He Tran. I am a former Marine of the South Vietnamese of the Republic of Vietnam. I'm also a former president of the female member of the military servicewomen of South Vietnam from 2014 to 2022. The battle to retake Quang Trị lasts for 55 days and nights from June 1972 to September 16, 1972. More than 7,000 lives were lost among all military branches and ranks. Among those were
American military advisor who had participated in the battle. More than 3,650,000 Marines lost their life. They made the ultimate sacrifice. The entire country of South Vietnam was proud to see the flag of the Republic of Vietnam flying high on the sky of Quang Tri as they were being raised by the Marine on September 16, 1972. The Marine Division made boundless sacrifice, but there were also sacrifices that were made by the Navy, the Air Force, the paratrooper, Special Force, Commando, Armor Division, local militia, as well as the people of Quang Tri. But that's not the only thing. There was sacrifice that was made by our ally, the American advisor and the American servicemen and women who participated in the battle. There were hundreds of air missions by our American allies. They not only dropped bombs, but also paratrooper, so that the paratrooper could come and participate in the battle. There were naval artillery support from the Americans or allies, so that the city could be retaken. So because of all this sacrifice, I'm respectfully asking that Mayor Ta, as well as the entire city council, and also the citizens of the city of Westminster, to approve Freedom Park as the location for the monument. Freedom Park is a safe place so that the monument would not be vandalized. Most tourists who visit the city of Westminster or Lower Saigon would want to visit the monument, and it's convenient when they can visit the monument as well as the War Memorial. Tourists from near and far, when they visit Lower Saigon or Westminster, it's convenient for them to visit all these monuments and War Memorial because they don't have time to go to different places during their visit. Also, it's convenient for the city to maintain the monument and the memorial. The servicemen and servicewomen, as well as the people of Quang Tri and their American ally, made sacrifice, including ultimate sacrifice, to retake the city. Former military servicemen and women are here. They are still alive. They would be proud when they can see the monument at Freedom Park, as well as to honor the sacrifice by their brother and sister-in-law. I'm 84 years old. I'm not in the best of health. I'm here today to ask you to approve the Freedom Park as the location for the monument, and to express my wish before I leave this word. So again, thank you, and I ask that you approve Freedom Park as the location for the monument. Thank you. All right, so do we have any speaker on Zoom? Yes, Mayor, we do. We have a pre-advanced speaker, and the first speaker will be Dan Corella. Bây giờ đến So những you người may unmute tham gia yourself qua cái by màn pressing Zoom. *6, and you may begin speaking. Tức là Khải cũng có quyền ở nhà Khải coi Zoom. Tức là ngay bây giờ Khải cũng chỉ mở Zoom lên, Khải thích thì Khải ấn nút, Khải xin phát biểu. Good evening, Dan Corella here. 45-year homeowner, United States military veteran of the Korean War, and an independent voter with no party preference. I've been analyzing and voting in elections for over half a century, and it's my observation tonight that for 4 of you,
your Yes, Mr. political Perla, party. we'll come back to you in a moment. The next speaker with their hand raised is Dow Tran. Ủa sao họ lại pass không cho ông nói tiếp nếu mà cho bà Đào Trần nói? Mr. Tran? Hello. What do you need to do it again? Hello. Xin mời Đạo Trần xin bật cái nút của micro lên. Good evening. Right. Hello. Hello. Họ bị trục trặc kỹ thuật, tức là bây giờ họ cho bà Đào Trần nói mà cái ông kia ông vẫn online. Tức là ông nói thì vẫn là cái ông kia ông có cái microphone, còn bà Đào Trần thì không có nói được, phát biểu. Hello. We're going to try one more speaker and see, we may be having an audio problem. The next speaker, Dow Tran, will come back to you in just a moment. The next speaker, Amy Walsh. Bây giờ đến họ chuyển qua Amy Walsh. Amy Walsh, you may begin speaking. Hi, sorry, it didn't pop up that I could unmute, so, oh God, where to start? I think the biggest thing that I want to start with tonight is I'd like to, talk about the last meeting, and then I came in a little late to tonight's meeting. You know, real world stuff gotta get in the way of this. Just the lack of the respect that I have seen our council members give to the residents, it makes me nauseous. It's so upsetting. And for the gentleman that was speaking earlier about his friends that had passed in the war. Bà ta nhắc lại cái lời cái người cựu công nhân nói là not there, so I don't know which one of you did it. But the fact that someone up there thought it was brilliant to go ahead and start checking their phones while someone is talking about, it floors me. It floors me. You know, there's been so many meetings that you all have requested respect from us. Yet you never give us the respect at all, remotely whatsoever. There's a reason why residents come to the meetings and are very upset, are very angry. It's because they're treated with disrespect when they're at the meetings. They're treated with disrespect because the council members and mayor generally don't listen to public comments. They're too busy thinking about what they're going to say, what they're going to come back as a rebuttal. It's just, it blows my mind. I agree with Roger Mindrum when he was saying that it's about saving our parks or lack thereof. We have very little parkland. Come on. As far as the monument goes, again, I was there for the last meeting, and the fact that it went on as long as it did, my God, I was able to get all of my college classwork done while listening. I mean, come on. This is a city, and we need to run it like a city. Not like a high school, ASB club or something. I mean, my God. I literally have moved out of the city because of this council and the direction of the city. And I'm not the only one. At this point, the only reason I keep coming to the meetings is because I did so much while I lived in the city that I don't want to see that city fail. And sadly, that's what it looks like it's going to happen. Because people cannot get their heads out of their butts and their
away from the campaigns and the politics mà to bà ta actually đang do lên the án things những that cái are người right. thành viên hội Step đồng it thành up phố chỉ when lo you're not going to get the tranh votes cử mà không at có all, quan tâm, không remotely. And I lo agree with Terry làm that cho this, cái vai trò this trách nhiệm của election họ season is để going to mà be awful for you giải guys. quyết những cái vấn nạn trong thành phố. I mean, I can't tell you how many times I tell people, don't vote for this person, definitely want this person. Fix it. Put SS on the ballot. Let us vote. Let us vote. Let us vote. Let us vote. I'm gonna keep saying it until I have no time. Let us vote. Let us vote. I hope Terry is chanting with me. Let us vote. Let us vote. Oh, by the way, let us vote. Có cái cơ hội quyết One định more là có thing, muốn gia let hạn us cái vote. thuế này hay không. God, I do have a lot of time, don't I? Jeez. Và I guess muốn let có us vote thêm again. nhiều. Please, let us vote. Do the right thing. Làm Let us vote. ý bà ta nói là let us vote là cho chúng tôi đi bỏ phiếu, Don't cho have chúng tôi bỏ voter, phiếu. Mà nếu mà suppression cử on tri your, chỉ có thể bỏ you know, phiếu nếu mà mailers that are quần gonna người go ta out tổ against chức you. trưng cầu dân ý, Let us vote. còn không đó thì quần người ta Please, sẽ let us vote. It's very easy. nương theo cái cuộc bầu cử tháng 11 này, người ta bỏ Do I really still have time? cái lá phiếu nó gọi Okay, cái let ballot us vote. thêm một cái đề mục cho những cử tri ở thành phố How much Westminster. time do I have left? Cái phần mà có muốn Because I gia don't hạn have thuế much hay time không thì chỉ có khi nào quận chính thức người ta tổ chức The next trưng speaker cầu dân is ý hoặc là Don người Carella. ta bỏ vào cái phần bầu cử, cái ballot á, cái lá phiếu đó thì cử tri mới có thể bỏ phiếu mới quyết định được. Đó. Okay, we can hear you. Please Dan go ahead. Carella here, 45-year homeowner, United States military veteran of the Korean War, Nói là 45 năm and an independent voter with no party preference. I've been analyzing and voting in elections for over half a century. And it's my observation tonight that for four of you, your political party and you have made the same serious error. And that is that the issues today are not all black and white. There are huge shades of gray as well in almost every issue. Well, let's focus on taxes. Taxes are a basic element, the financial aspect of every state, county, and every town in this country. Now, tax is not a feel-good word like happy birthday, but there are good taxes and there are bad taxes, and a responsible civic leader needs to make the distinction between the two. The payroll tax, taken out of a worker's paycheck to provide for that worker's Social Security retirement benefit, is a good tax. And I have yet to hear of anyone, Republican, Democrat, or Independent, who returns their Social Security check back to the federal government because it came from a collected tax. And there are bad taxes. One of the worst is the state gasoline tax. It was written for a good cause, repair and maintenance of streets and highways, but the authors failed to put in adequate spending controls. And right now, polls show that a huge majority of Californians, Republicans, Democrats, and Independents, all want the gas tax temporarily suspended. Sadly, the Democratic governor does not. That 54 cents per gallon gas tax is what you should have been publicly opposing, and not the tiny 1 penny city tax, which has spending controls and a comprehensive written report given to all Westminster residents. Let's get out the political baloney that the Westminster 1 cent tax puts a financial burden on residents. These are tough financial times, so most families have to budget their finances. Generally, Westminster residents have to focus their budgets on three main categories: food, housing, and transportation. Transportation, because in Westminster, there seems to be a 3-car average per household. Okay, if a housewife goes to the grocery store and buys $10 worth of food, milk, bread, eggs, and fruit, she pays zero, not 1 penny in Westminster city tax. When that family pays their monthly rent or mortgage payment, there is zero, not 1 penny in Westminster city tax attached. But if they buy $10 worth of gas, they pay over $5 in taxes, half the cost of the gas. Now that's a financial burden. Why don't you more people be honest and focus on what really hurts Westminster residents? The Westminster 1 cent tax is a good tax. It
doesn't Ông ta hurt nói là financially nếu mà so với overburden cái thuế của anyone, tiểu bang but đó, it khi mà benefits mình an mua entire xăng 10 đô city. la mình It's đóng what hết has 5 kept đô this la city thuế, stalled thì for cái the chuyện last mà 6 mình mua years. sắm mà mình chỉ đóng What's thêm có 1 really cent sad is ở that I keep Westminster đó thì listening, nó là but I good chứ never nó không hear phải là what bad. you four's alternative is to the 1 cent tax. I'm really concerned that your actions will result in the first city council financial failure in the long history of Người ta Westminster. nói là cái hội đồng thành phố But này nếu mà indeed, không if có that giải quyết happens đàng hoàng sẽ trở thành cái politically, you hội can đồng be thành phố đầu sure the tiên media mà thất and the bại California trong áp lực Democratic tài Party chính, có nghĩa là will trong highlight cái your nhiệm kỳ của failure họ là all thành the way phố là south bị to phá sản. Louisiana and north to San Jose. And politically, that failure label will stick to each one of you like Và ông glue. ta nói là cái trách nhiệm đó Thank nó you. sẽ theo quý vị đến suốt đời. Cái ý mà cái cuộc đời chính trị, cái tương lai chính trị. Is Del Tran? Giờ đến ba Đào Trần. And you may begin. Chị không biết bà nói tiếng Việt hay tiếng Anh. Hello. Yes, please go ahead. Good evening. First, I want to raise my voice about the Quang Tri Victory Monument. Đầu tiên là bà muốn nói về For cái me, tượng đài Tái this chính của is thành a phố. wrong project for the city. Bà ta nói The đây là một city cái dự án sai lầm. not supposed to do a project Nói just là hội đồng for thành phố thì the cái Vietnamese đó không people. phải trách nhiệm của hội đồng thành The phố. city is for every community, not only Vietnamese. So, Mà sao bữa nay bà lại nói because giống như Khải từng nói, có nghĩa là just cái trách nhiệm của hội đồng thành phố là có Kimberly bộ phận holds trách nhiệm lo cho charity toàn thể and cư dân, hatred. tất cả các cộng đồng, So, chứ không phải chỉ có she lo cho cộng đồng Việt Nam. and Tidal and Tức là nếu mà hội đồng thành phố mà suốt ngày chỉ có đề nghị xây tượng đài vinh danh quân lực Việt Nam Cộng Hòa thì như vậy nó không có công bằng. post indefinitely. And then they already find another place to go. And then now they want to build another monument with the same subject. And they Ý use mà nói là the trước đây city Trần Thái Ban resources ký tả đã muốn for xây cái mộ this bia rồi mà mấy người kia không chịu project. thì họ đã phải It mang lên is San so Jose họ dựng ở đó. Nhưng mà bây giờ thì Kimberly Hồ they tài put on đổ hold lại muốn indefinitely, xây tiếp tục xây lại cái tượng the đài monument Tái chính của by thành a phố Trị non-profit Westminster. organization, which is everything on their own. They don't use anything from the city. But now Kimberly Ho, because she wants her face, so she asked with 3 votes. They use the city to make this project, and since then they use a lot of city resources for numerous meetings. Thành ra mới hy vọng kiếm được 3 phiếu Let me tell you about the biến cái dự án design. này trở thành cái dự I án của know hội that đồng thành phố, tức là thành phố everybody phải chịu said trách nhiệm, thành phố many ủng hộ, times thành that phố đứng ra this lo cái chuyện design này. is way too big for any city park. And I remember one time with the Park and Recreation Committee already said that they need to redesign kích thước smaller, của cái tượng đài nó quá and lớn, then they will cái suggest khổ nó quá the lớn để mà but they keep thiết kế để that mà design. xây For dựng me, ở bất kỳ it cái công is- viên nào ở Westminster. I agree with Thực sự như vậy, Mr. tại Roger vì cái Mitchell công viên ở that Westminster nó chỉ this là city những cái has miếng a đất rất là lot nhỏ, of things nó to do. lớn hơn một cái công viên tư nhân ở This trong cái committee khu and about this apartment monument thì already nó cũng chỉ wasted lớn gấp đôi gấp năm thôi, lot chứ nó of không phải time, là một cái almost công a viên đúng year nghĩa mà to lớn như talk là about Square monument. Park của Pháp, And they don't Malay, have của Khủng Cam addressed that hay yet, là but they cái already have trên design. New York And now, nó like cũng có Mr. cái công Vice viên tự nhiên Chairman Hải Quân tên rồi. already, he said that September 5, Central Park so the ở New York. statue will be delivered. So he wants to put the city council on pressure to have a place for them because the statue already. This is so ridiculous. Bà cái này thật là buồn cười khi mà ông Hoàng Tấn Say Kỳ one more time, ông this áp design lực is hội đồng way thành phố too phải big chọn cái địa for điểm any mà áp lực city thành phố phải park, cho let phép nó alone xây dựng là tại freedom vì park. là cái tượng đài đã được Like I cái heard some of you gọi là cái
want tức to là put this cái cơ design sở nhận in thiết kế Vietnam, mà it will xây dựng overpower cái the đó, main tức là họ chưa đặt ở of trong cái the công viên nhưng mà họ American đã and làm Vietnamese xong cái soldiers tượng đài side by rồi. side. Thì giống như hồi nãy ông Hoàng Tuấn Kiệt So, nói đó, tức if là they ngày 5 want tháng 10 hay là ngày this 5 tháng 11 monument thì họ sẽ to giao, be tức là ở Utah họ sẽ chở somewhere để in giao lại cho the cái ủy ban, public tức là bây giờ park, tìm chỗ they để đặt need thôi. to redesign. Otherwise, they cannot have it. Even Thì bà that này bà the trống, set bà up đạo a trần bà trống, nhưng mà thật sự bà cũng you chẳng have phải a là vì quan tâm you have a đến statue lý tưởng deliver, nguyên tắc but hay là những cái you lý don't do have mà bà the nêu ra, giống như place. bây giờ là So vấn đề what do công you do? bằng đối And với you những need cộng to đồng put khác, hay là vì vấn đề the benefit bảo and you vệ need to công listen viên, to hay là cái vấn đề Westminster mà trách resident nhiệm first. You don't hậu want quả, to thật take sự họ a chỉ lot là of vì vấn đề place mà phe nhóm, from the tức là park bà ta không muốn for them là to như place Kimberly or Hồ just to được enjoy quyền xây cái the tượng đài open này, space. vì như vậy thì So người dân Kimberly please Hồ sẽ có listen được uy tín, to có the công đối với cộng benefit đồng để có of thể the mà đi ra vận động Westminster. tranh cử, có thêm Listen to phiếu them. và có thể sẽ thắng Charlie để trở thành City một has a trưởng. lot of things Tức to là họ do, phải tìm cách not họ just about this họ chặn project lại không cho almost a xây cái year. tượng đài này để mà giúp cho Charlie đắc cử thôi, chứ cũng Thank you chẳng for phải là listening. vì cái chuyện mà công đạo The hay next là speaker. lý tưởng gì hết. Next speaker is Claudia. Please unmute yourself and begin speaking. Thank you. Good evening, everyone. Buenas noches. I'd like to start off this meeting by saying that it brings me great joy to see residents standing up and speaking out about how our city is falling apart. Bà này bà nói bà rất mừng khi thấy những So much cái cư time dân đã talking about the lên tiếng monument that mà it's cho now thấy a là thành phố distraction from đang what is happening under rã all ra our thành noses. phần. Could Tức this là be thành phố intentional sắp so sửa that we giải aren't thể, looking at the thành phố đang dumpster tan fire that hết. is Westminster? Let's not forget the senseless murder of Bobby East and Westminster and Willow, just a few Bà short muốn nhắc blocks là from cái vụ mà schools, khả năng parks, là cái and vụ homes, mà all một in người broad daylight. I have lived in tay đua Westminster in the same đẳng cấp residence for quốc almost tế 10 đã bị years. đâm chết Just last week, tại on the night of Westminster May cách đây 18th, 2 being tuần. thankful for my roots and key here, because it's also no surprise how much illegal fireworks exist in our city, I crawled through my home at 11:30 p.m. as I rushed to my children's room while there was a shooting outside, about 30 feet from us. Several bullets, one that destroyed 2 windshields and on my neighbor's car, missing mine by inches, flew in our city. My children are afraid to sleep in their room. How do I tell them that the city we live in is no longer safe? Thì ở cách bãi có mấy chục Then, feet, not too long after, I hear about the thước và vandalism có of bắn lộn Westminster. và đạn đã bắn bể Now, kính am I xe hàng surprised? xóm cũng No, bắn cách because bãi we có know mấy our city thước. homelessness issue continues to be Và vấn passed đề over. vô gia cư So, of course, escalation is expected. càng ngày But what càng gia shocks tăng. me is the multiple, our hands are tied approach the city continues to band-aid the situation with. What has to happen? Ý nói What là exactly cái has to happen? bình thì trầm trọng như vậy So, mà what không do lo all chữa these mà have in chỉ common? dùng những cái It's băng District keo Area 2 để that is being affected. bandage đó, So tức what là is mấy the cái băng city keo doing? dán những cái vết cắt Are we being looked để over mà because dán we lên aren't cho put có upside vẻ như là down? đang So I hear that's not a điều bright trị, area nhưng mà thật anymore. sự không có Is trị it tận because gốc we mà aren't chỉ the là dán nice ở bên or wealthy ngoài cho area of có thôi. Westminster? Tức là chỉ What needs to nói happen? những cái chuyện tào Again, lao. who has to die? Whose blood needs to be on your hands so you can start doing right by your constituents? Bà nói bây giờ But of chừng course, nào let mà us quý not vị concede. Let us continue to tay talk quý about vị the dính monument. máu Let us của ai, continue to đến talk chừng about nào this ai enormous chết statue that thì holds quý no vị value mới to phải the majority thức of our tỉnh để quý vị mà bắt This đầu is a là niche request, quan tâm đến and thành it's phố starting để to look mà like favoritism. But làm I know tròn trách that's nhiệm not a của quý vị. surprise to those of us who are being ignored. Do the sensible Và thing bạn and nói put là the monument at bạn lên tiếng dùng cho Westminster. những người If mà this monument bị has that much ruồng meaning, it bỏ, won't matter where không it được is. quan tâm. If they truly cherish this monument, where it sits should not deter them from visiting this location. If you go to the WMP website, their hours of operations at the location is open for visitors from 5 a.m. to 7 p.m. But they are available 24 hours a day, 7 days a week, and I can bet they would be extremely flexible to work with the community and interest groups to come visit the monument. These tantrums about placing it at Freedom Park or any other publicly owned land is getting out of hand. Bạn nói là cái chuyện mà đòi phải đặt cái tượng đài ở cái công viên tự do và những cái công viên trong thành phố thì nó đã vượt tầm được kiểm soát rồi. Tức là những cái tantrum, những cái sự mà vùng vằng, tức là những cái trận lôi đình mà là việc ăn vạ. We can start saying goodbye to police department thanks
to the mayor, to Charlie, and to Kimberly. All they care about right now
Bởi nói là trong khi sợ cảnh sát thì có thể bị nguy cơ là I bị really giải hope thể, those of you running a campaign don't have the không còn sợ audacity to cảnh ask sát for nữa. DD for an Westminster không endorsement còn while you sợ sit cảnh sát there and nữa. ignore Thì Measure SF so Charlie they Nguyễn can Mạnh keep their Trí job. và Kim Ri Hồ không I quan look tâm forward to chị helping tranh you cử prove me wrong, but I have a feeling you won't unless it benefits your campaign directly. I urge you, Mayor and Council members, vote to put Measure SF on the ballot. đã kêu gọi hội Let đồng thành us phố vote. hãy Necesito miembros de thông qua consejo y để el mà alcalde để voten trình para poner la cái medida dự luật SS en la SS boleta lên cho electoral. quận để mà người Déjenlos ta có thể votar. bỏ vào Gracias. cái ballot để mà tháng 11 này cử tri có thể bỏ phiếu. Mayor, that concludes the Zoom speakers as well, and concludes our communications. Thank you so much. With that, I close all the communication. Next, we have consent calendar. All matters listed on the consent calendar are considered routine and may be approved by a single motion followed by a roll call vote. There will be no separate discussion of this item unless members of the council or staff request that specific items be removed from the consent calendar for separate action or discussion. Bây giờ họ bắt đầu chuyển qua tức là cái phần phát biểu của cư dân đã hết rồi, không còn ai muốn phát biểu nữa. Bây giờ hội đồng thành phố bắt đầu biểu quyết, bắt đầu họp và thảo luận tranh luận để mà bắt đầu biểu quyết để mà thông qua những cái nghị trình. Yes. Okay, I apologize, Mayor and Council, if you can please press to vote on your screen. Just for the purpose of the public, in the past, we've actually done voting on our screens, and this was pre-COVID. And for whatever reason, the technology just wasn't there, and we weren't able to, but now we're reverting back. Bây giờ họ nói là cô nói là đã, tức là cô thư ký cũng như cô tổng của chị nói là họ đã set up để bây giờ cái là hội đồng thành phố khi mà biểu quyết thì có thể là nó gọi là on screen thì nó hiển thị lên trên cái màn hình, thành ra là cử tri có thể thấy được ai bỏ phiếu và sao. I open public hearings. This is the time where any member of the audience wishing to speak on the public hearing item may step forward. Tức là bây giờ cư dân lại có quyền tiếp tục phát biểu, nhưng mà cái phần này là phát biểu theo từng cái nghị trình một, từng cái đệ mục một, tức là những cái vấn đề liên quan mình muốn góp ý về cái đề tài nào thì họ đang bàn về cái đề tài nào thì mình có quyền góp ý về cái đề tài đó. Tức là đang nói về vấn đề mà sở cảnh sát có quyền sử dụng vũ khí quân đội, tức là cái vũ khí mà không phải là dân sự mà nó là vũ khí và có thể là được quân đội sử dụng đó. Sure. So this is the time for anyone in the audience wishing to speak on a public hearing item via Zoom or in person to come forward and address the City Council. They do have 5 minutes to speak on the item, and the item currently is an ordinance of the Mayor and City Council of the City of Westminster adopting an amended military equipment use policy for the Westminster Police Department. This is currently placed on the agenda for first reading and introduction, read by title only, and wait for the reading. Cái này có anh không biết không? Anh chàng này chắc là nhân viên cảnh sát hoặc là sĩ quan cảnh sát thôi. So we're here tonight to speak about the AB 481. As you know, last year in September, Governor Newsom approved many different legislations that affected law enforcement agencies across the state. AB 481 was one of them. AB 481 governs the use of military equipment. Đây là đang nói về cái luật mà cho cảnh sát có quyền sử dụng những cái vũ khí sát thương mà nó thuộc lại cái gì, tức là nó thuộc về nó được vào cái hạng mục, tức là hồi xưa đến giờ là AB 481, as I said, was passed in quân sự cho quân đội
And it chứ gave không us a phải là code dân name sự, first tức là this year cảnh sát thì họ in cũng order to từ start xưa the giờ cũng process chỉ for sử the dụng policy súng approval. súng lục, We began súng that trái policy khế, approval súng here on côn, March 23rd, Glock. 2022. Nói chung là người dân người ta cũng có And as quyền a mua receipt những filed to cái this vũ khí council giống như on vậy. April Cùng lắm 27th, thì họ sử dụng 2022. cái tương tự We had giống như a first M16 reading, mà ở and đây on nó May gọi là 11th we had a second AR-15, reading of that AR-15. original Nhưng mà ordinance and những cái đó policy. thì người dân vẫn có At the quyền direction mua. of Vice Mayor Monzo Nhưng mà and bây City giờ là họ Attorney đang nói Bettenhausen, đến là có thể sở cảnh sát họ có quyền họ hợp and đồng concerns để họ voiced mua by the những cái vũ public, khí hạng nặng, we opted to những cái vũ khí mà revisit sử the dành AB41 cho approval process, quân đội thì sử dụng partially because we needed to make some amendments to our policy that we discovered along the way, as well as wanting to honor the public hearing portion of the legislation. And so that process began again on June những 22nd cái of khí this tài quân year, sự để where again chứ it không phải là was chỉ brought là forward những to cái this vũ council khí as a receiving dân sự file. giống như hồi xưa At that bây giờ. time, after the council meeting, it was posted to the police department website as per the legislation's requirement for a minimum of 30 days review by Rồi the có public, những lẽ so là that we phải could sẽ prepare ngưng cái and phần này ở đây tại vì read the policy as giống như in phải its trình draft bày form as well as the cái ordinance, phần này của so họ they thì có could thể be họ present sẽ in đi the qua public từng cái hearing đề mục. to speak on Thì that các matter. bạn nào mà thật sự Today, muốn July quan tâm 27th, thì các bạn có thể vào marks cái the public website hearing as well as the của first thành phố reading of that Westminster. ordinance. Thì cứ So, one search of the reasons why we Google brought back Westminster City the second thì time sẽ lên is, cái phần again, Westminster City Council to Meeting. recognize Thì nếu mà các public bạn hearing muốn portion quan of tâm it, theo dõi thì có as thể well as trực make some tiếp vào amendments cái from the police kênh department YouTube của thành standpoint. phố Westminster. And Thì họ I'll cũng begin có by saying, upload, to define họ military livestream equipment để by mà các bạn theo dõi. AB41, it contains a Còn lot cái of phần different Khải mà equipment vừa items, xem vừa góp some of ý which vừa that thông I dịch believe the như general vậy public will thì phải associate tạm with ngưng ở đây. the Tại military vì họ có thể and họ some of sẽ that I đi vào believe chi tiết is những somewhat cái of a nghị trình nó misnomer có thể because kéo they're not dài 3-4 tiếng. necessarily equipment Thì procured tạm from the thời military. mấy hôm nay thì Khải It's còn bận bịu một số equipment that we chuyện use on Khải a cần daily phải giải basis quyết. Thành ra as Khải law không có enforcement thời officers gian to provide để safety Khải for the public. tường trình cho hết cái Such cuộc họp. items Nhưng mà are có thể bắt đầu từ tuần tới 40mm Khải ổn định rồi. kinetic weapons, Thì Khải basically sẽ they launch mỗi a cái small buổi họp projectile ở that's thành like a phố, rubber ball, kể cả bên thành phố similar to Glasgow a hay Nerf là ball, Fountain Valley, as thì well Khải as sẽ various other types trực of tiếp munitions that Khải we livestream use on a daily theo cái basis. dạng giống vậy, tức là So, Khải không có in tham dự, preparation for the Khải ở public nhà, hearing, Khải theo dõi, we also, rồi Khải sẽ per the legislation, we're required vừa to thông dịch, get the posting không for hẳn the thông dịch hearing. hoàn toàn, nó And gọi là it was posted in the paraphrasing. Westminster Herald on Thursday, July Paraphrasing tức là mình tóm tắt, mình chỉ nói in that tức là dịch sơ sơ cho nó thoát được một vài cái ý chính thôi, chứ mình không có phải là dịch cho nó theo cái kiểu mà thông dịch viên mà có ăn lương mà dịch cho hết cho đầy đủ. Tức là mình nghe thoáng thoáng những cái điểm chính thì mình cũng trình bày lại, chia sẻ để cho các bạn nắm được vấn đề. Rồi mình cần thì mình có góp ý, rồi từ cái tuần tới trở đi hay là có thể từ tháng 8 trở đi thì Khải sẽ là làm việc đều đặn hơn, nghiêm túc hơn. Thì những cái lần tường trình như vậy thì Khải sẽ tường trình từ đầu đến cuối. Còn bây giờ thì chắc Khải cũng công chuyện Khải cũng giải quyết cho cái chuyện của mình trong thời gian còn phải sắp xếp một số vấn đề, giải quyết một số vấn đề. Thành ra Khải xin tạm ngưng chương trình ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và xin hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình tới. Dạ, chào các bạn. As a tool to our officers in the performance of their duties. The other thing was we increased the number of rounds that we use, the lower ball projectiles.